เอามือใส่เอามือจับเนียบอ๋อเนียบเนียบอ๋อโดยจะลาเขียวหาเขียวนี่เหมือนđiเขียวกับสตังเยิงว่าเขียวจ่าหมองเนี่ยนี่คือจะได้เป็นเหล็กมวยเนี่ยฉลอกโอ้โอ้แล้วกระดาษปอนโปรยมุ้ยกระหอมมวยกระหอมcái khăn này sợ thùng tật thùng ấy anh nói cái đá cái nó về là cái slom cắt ấy anh ấy cái đá bắt đầu spin bài đấy nè bài đấy nó là xây cái bài là nó sẽ ráp ở đôi với chọt phong
lúc cái phải ở distanger cái này làm cái sẽ là cái phơi đây là chạy làm như cái phơi vậy nữa bên link kia mà cho lên thì là lên link ba on đây mơ lại kia với này sao được với kia chả lá nhọt sao vui mơ nhâm vui mơ còn lý sao vui mơ lối vậy nè nè cô con này nè tren sẽ lăn nước đai nữa rồi mà còn người đi lôi của like thật là chiều sẽ lăn nhọt user manual this is user manual car sticker that's a small dog okay yeah cool that's a salad mà ơi màu play anh mấy cái pin xe rồi buồn như nè đi tập học đi hello cá đây lôi kìa